Chào cô bác anh chị em và các bạn. Hôm nay mình khuyên chia sẻ món khô bò sấy dẻo, khô bò miếng hoặc là khô bò sợi. Dễ làm lắm, vừa sạch sẽ an toàn, thơm ngon. Tự mình làm thì có thể điều chỉnh được cái lượng gia vị. Cô bác anh chị em và các bạn cùng làm món này cho ông xã uống bia, hoặc là cho các chị em phụ nữ mình ăn bánh tráng trộn, làm gỏi khô bò, làm cho gia đình hoặc là làm để mang biếu tặng, làm để bán nữa. Miếng khô bò khô nè, nhưng mà không có bị cứng, màu đẹp, không bị đen. Bây giờ mình sẽ cùng làm khô bò miếng sấy dẻo thơm ngon. Thường khi là mình khuyên làm rất là nhiều luôn, nhưng mà hôm nay mình làm 1 ký thôi để anh chị em và các bạn đó, mình dễ cân cái lượng gia vị. Cái thịt bò 1 kg, mình sẽ mua cái bò nào mà nó có cái sớ hay là cái thớ như vậy nè, là bò đùi hoặc là bò thăn. Mình có ở đây là 1 củ tỏi khoảng 50g, sả tươi hoặc là sả đông đá 3 cây là 70g. Đây là ớt cay thơi the thôi, không có cay nhiều. Anh chị em và các bạn thích ăn cay nhiều thì mình làm ớt cay. Cái ớt này người ta còn gọi là pepperoni. Mình lấy 1 củ gừng, lựa gừng già cho nó cay và thơm, khoảng 35g. Gia vị sẽ có dầu hào, tương ớt, dầu màu điều. Cái này hôm trước trong món sa tế mình khuyên có chia sẻ cách làm đó anh chị em và các bạn. Mình sẽ thắng dầu với lại hạt điều màu, tức là cái hột điều này mình nấu nóng dầu lên, cái mình cho cái hạt điều và nấu cho đến khi cái màu của cái hạt điều nó đen lên là ra được dầu màu điều. Ớt bột Hàn Quốc hoặc là ớt bột, tức là cái này, hoặc là cái bột ớt này, rồi bột ngũ vị hương, rồi bột nghệ hoặc là bột cà ri, tức là cái bột cà ri này. Ngoài ra mình có đường, muối, bột nêm và tiêu. Thật ra thịt bò ở đây là người ta làm sạch về mình ăn luôn. Tuy nhiên chị em mình muốn rửa thì nhớ rửa nhanh, rồi sau đó lấy khăn giấy mình thấm khô liền luôn. Bởi vì nếu như mình rửa nhiều quá đó là cái thịt bò nó không có còn vị ngọt nữa, mất ngon, khô xác. Trước tiên anh chị em và các bạn bỏ những cái gân bên ngoài nè, cũng như là cái mỡ này, để cho cái thịt bò sau khi mình làm xong cái khô bò của mình á, nó lâu bị hư. Bởi vì cái mỡ này nó làm cho thịt bò nó dễ bị ôi dầu, hay là người ta còn gọi là bị oxy hóa đó. Cắt thịt bò anh chị em và các bạn nhớ mài dao cho thiệt là bén luôn. Anh chị em và các bạn chú ý là mình đừng có cắt mỏng quá. Nếu mình cắt mỏng quá là chút nữa mình sấy nó mỏng ra, mình ăn nó khô cứng, nó không có cái độ mềm. Còn nếu mình cắt dày quá thì nó lâu khô và mình xé nó khó, cho đó mình cắt khoảng 3 hoặc là 4mm là ngon nhất. Nhớ là dọc xớ, cái xớ dọc nó như vậy nè, mình để lại gần, cắt cho anh chị em và các bạn thấy rõ hơn nha. Cái thịt này là thịt đùi đó, mỏng vậy. Eurocup năm nay anh chị em và các bạn làm cái món này để cho ông xã nhâm nhi coi đá banh á. Đây là cái tablespoon hay còn gọi là muỗng canh, người ta cũng gọi nó là cái thìa, là 15ml. Đây là cái teaspoon hay là muỗng cà phê, 5ml. Còn đây là cái 1/2 teaspoon, tức là 1/2 muỗng cà phê, 2,5ml. Trước tiên là 2 tablespoon tương ớt, hay là 2 muỗng canh, 30ml. 4 tablespoon dầu hào oyster sauce, tức là 4 muỗng canh. Dầu màu điều, 1 muỗng canh.
2 muỗng canh tức là 30ml. Nếu như anh chị em và các bạn có rượu mai quý lộ thì mình cho, không thì cho rượu trắng. 1 muỗng cà phê tức là 5ml. Cái rượu này hôm trước mình Khuyên có chia sẻ cách pha rồi. Anh chị em và các bạn không có thì mình cho nhiều ngũ vị hương chút xíu. Mình nên lấy đường cắt vàng. Nếu mà đường cắt trắng thì bớt lại. Đường cắt vàng thì 5 muỗng canh như vậy. 2 3 4. Cái món này nó phải ngọt ngọt mặn mặn. 5. Khoảng nửa muỗng cà phê tiêu. Rồi đây là bột nêm gà. 1 muỗng cà phê vung như vậy. 2 muỗng cà phê nước mắm. Mỗi muỗng cũng 5ml. Rồi 1 muỗng canh bột ớt Hàn Quốc. Không có thì cho cái ớt lúc nãy. Mình cho cả hai loại luôn. Nửa muỗng canh ớt cay này. 1 muỗng cà phê hay là 1 teaspoon bột nghệ. 1 muỗng cà phê hay là 1 teaspoon bột ngũ vị hương. Nếu như nhà có ăn bột ngọt thì anh chị em và các bạn sẽ cho 1/2 muỗng cà phê. Không ăn thì khỏi cho. Nhưng mà cái món này là người ta sẽ cho rất là nhiều cái bột ngọt đó, để người ta cho cái vị mặn nó cân bằng lại. Cho nhiều cái gia vị thì sẽ để được lâu. Sau đó mình cho thịt vô ướp trước cái này. Ướp trước cái gia vị. Nhớ đeo bao tay vô để không thôi nó dính nè. Sau đó thì mình mới xay sả tỏi ớt gừng sau. Để cho gia vị nó thấm hết vào thịt. Nhớ bóp cho kỹ. Massage cho thấm kỹ từng miếng thịt luôn. Lúc này anh chị em và các bạn đừng cho sả tỏi ớt vô liền nha. Mình để chút xíu nữa mình mới cho, bởi vì bây giờ mình để cho gia vị nó thấm vô thịt bò trước. Nếu mà không có máy xay thì cũng có thể bằm. Có máy xay lấy kéo á, thì mình cắt ra. Làm như vậy cho nó nhanh. Ớt thì có thể bỏ cái hột ra hoặc là lấy luôn. Nhưng mà thường trong món khô bò người ta sẽ lấy luôn hạt ớt. Gừng mình cũng cắt nhỏ ra luôn. Hết tỏi. Xay nhấp thả. Và xay như vậy nè. Sau đó cho hết vô. Cũng có thể làm nhiều nhiều đó. Mình cất vào trong tủ đông đá, khi nào cần ăn là lấy ra để chút xíu là ăn được liền luôn. Bóp trộn cho nó thấm đều. Sau đó mình sẽ trải từng miếng thẳng ra, xếp cho nó chồng lên nhau. Nhớ để cho cái miếng thịt nó thẳng lên nhau đó. Rồi lấy ni lông folie mình đậy cho thiệt là kín, cho vô trong tủ lạnh ngăn mát, tức là khoảng 5 độ C. Mình để ướp khoảng ít nhất là 5 tiếng, hoặc là tốt nhất là để qua đêm 8 tiếng. Mình càng ướp lâu thì sấy nó không có bị ra nước và thấm gia vị. Bây giờ mình sẽ cất vào tủ lạnh để sáng mai. Mình để cái này khoảng 12 tiếng luôn rồi. Sau đó anh chị em và các bạn có thể cho lên vỉ mình nướng luôn. Nhưng mà tốt nhất là mình sẽ cho vô chảo để làm chín trước. Như vậy thì tiết kiệm thời gian. Mình chỉ để lửa trung bình thôi. Rồi lật trở. Bếp mình để số 7 thôi. Và mình cũng quên nhắc nữa, đó là thịt bò mình muốn cho nó không có bị đen là mình mua cái thịt bò non. Tức là con bò nó đừng có già. Nếu nó già là cái cơ thịt nó bị đỏ đó. Nó càng đỏ đậm thì lúc mình làm ra xong là nó bị đen lắm. Nếu anh chị em và các bạn không có lò nướng thì mình sẽ để lửa nhỏ và để trong chảo như vậy nè, lật trở liên tục luôn để cho khô. Còn có lò nướng thì mình nên sấy cho nó đỡ cực, bởi vì cái thời gian đứng mà mình làm vậy nè nó lâu lắm luôn á. Mà nếu mình để lửa lớn là nó dễ bị cháy.
Thành thử mình sẽ nấu cho đến khi nhìn thấy cái gia vị nó hút qua hết như vậy rồi á, thì lúc này mình cho lên vỉ. Hoặc là chị em mình có lò sấy thì cho lên lò sấy cũng được luôn. Nếu chị em nào không thích nấu trong chảo thì mình sẽ để nhiệt độ 160 độ C. Trong vòng khoảng 30 phút thì miếng thịt nó chín, lúc đó mình mới bắt đầu đi sấy. Giống như các bước mình Khuyên sẽ làm sau đây. Nếu như nồi chiên không dầu của anh chị em và các bạn nó không có cái ống khói á, thì mình cũng có thể cho vào nồi chiên không dầu sấy luôn. Còn có ống khói như cái nồi Philips của mình á, là nếu sấy thì những cái vụn này nó bay vô, nó nằm ở trong đó, mai mốt cái nồi của mình nó bị lên khói khi mà mình nấu hay là mình chiên nướng bất cứ cái gì. Do vậy là mình sấy bằng cái lò nướng và cái nồi sấy cũng được luôn. Nói chung là mình làm sao cũng được, miễn sao cho nó khô. 1 ký mình sẽ để lên được 1 vỉ. Anh chị em và các bạn nhớ để lên cái vỉ này nè, để cho nó thoát hơi nước nha. Mình sẽ thấy còn gia vị, cứ cho lên rồi chừa một lớp, chút nữa mình cho lên sau cái mặt bên dưới. Mình sẽ cho vô một cái tầng này, ở bên dưới mình lót một cái khay như vậy nè, để chút nữa gia vị nó có rớt thì nó rớt xuống dưới, không có làm dơ lò của mình. Sau đó mình lấy một chiếc đũa, mình kê ở cửa lò cho nó hở ra để chút hơi nước nó bay ra. Anh chị em và các bạn sẽ chọn cái quạt nè và 110 độ C, tức là 230 độ F. Thời gian khoảng 1 tiếng rưỡi hoặc là 1 tiếng 40 phút. Nếu không có cái quạt này á, thì thỉnh thoảng mình quay lại sau 30 phút mình lật cái miếng thịt để trở. Lật lên xong cái anh chị em và các bạn cho hết cái sốt như lúc nãy á, lên luôn, dàn đều. Vậy mình cũng sấy cho đến khi khô cho đủ thời gian. Sau khi mình sấy 1 tiếng rưỡi, các anh chị em và các bạn lật lại như vậy nè, rồi sấy tiếp thêm nửa tiếng nữa. Đủ 2 tiếng khô bò của mình nó đã khô dẻo như vậy rồi. Bây giờ mình muốn giống như là bên ngoài người ta bán đó, thì lúc này mình rắc thêm bột cà ri hay là bột nghệ, và tùy thêm chị em và các bạn thích ăn nhiều thì mình rắc nhiều. Bột nghệ ăn cũng tốt, thành thử ra rắc nhiều một chút. Và lúc này nó cũng còn cái độ ẩm của gia vị, thành thử mình rắc cái bột cà ri vô là nó bám liền luôn. Rắc xong cái mình làm gì nè, cho nó thấm. Rồi mình để ở đây chờ cho nó nguội chút xíu nữa là nó sẽ khô thêm. Và khô bò này anh chị em và các bạn có thể để vào trong tủ lạnh, ngăn lạnh, hoặc là mình muốn để lâu thiệt lâu luôn á, là mình cho trong tủ đông đá. Sau khi mình để một chút xíu thì anh chị em và các bạn thấy cái bột nghệ nó thấm vô. Từng miếng khô thiệt ngon luôn. Khô bò sấy dẻo. Mình xé ra từng sợi nè. Món này ông xã thích lắm á. Chị em mình cùng làm và nhớ để lại bình luận bên dưới cho mình Khuyên biết nha. Mình sẽ xé khô bò thiệt nhanh luôn, để chuẩn bị coi trận bán kết. Vừa rẻ vừa ngon. Ngon bổ rẻ. Vị ngon quá luôn á. Ngon lắm. Và chúc cô bác anh chị em và các bạn làm được những miếng khô bò thiệt là thơm ngon cho gia đình. Bây giờ xin chào tạm biệt. Hẹn gặp lại ở video kỳ tới.